ê ê trời na cắt ra ngày Tami một ê túi mới kinh đâu và những thứ xong về rất về khó đi anh đi cắt to to vậy đó thì áp chạm tên nó là con tổ biar saya nak cari ke. Hát nó lên ban là mà không chia này nó đang
ban mà không biết mán bỏ nộp mà nó hoang ban mà đầu một cái nhà của anh lâu rồi qua lắm ơi lực buốt đây tên ở đây hả căn mà nhập tặng chưa tắt tay tay là lượng là nuôi cũng hoa nổ lịch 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 sân bàn